Này chúng ta sẽ học bài mới cả lớp nha. Bài tình khúc Roma. Ok. Bài này chúng ta học phần đầu nó thôi. Sau này khá lên nữa rồi chúng ta học phần sau. Phần sau nó rất là khó. Ok. Bài này bây giờ tông rê thứ nhịp 3-4. Trong nhịp nó có 3 phách. 1-2-3. 1-2-3. 1-2-3. Ok. Rồi. Tay trái chúng ta sẽ đi như thế này. Hợp âm rê thứ mình sẽ rải nốt ha. Rê pha lá. Ok. Rê pha lá, rê pha lá, rê pha lá. Úc giữa ngón, úc giữa cái. Rê pha lá, rê pha lá. Rồi, rê thứ mình sẽ đánh tay trái như vậy. Rồi, hợp âm son thứ. Son, si dáng. Rê. Mình sẽ đánh như này. Son si rê, son si rê, son si rê, son si rê. Rồi, chúng ta tập nhiều cho nó quen ha. Okay. Rồi, hợp thứ ba đó, hợp la trưởng trong cái bài này đó là chúng ta sẽ đánh là la đô thăng mi, la đô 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 mi. Ok, chúng ta sẽ ba cái này chúng ta đánh cho nào. Rê ba la, rê ba la, rê ba la, rê ba la, son si rê, son si rê, son si rê, la đô thăng mi, la đô đô mi, la đô mi, la đô mi, la đô mi. Ok, bây giờ chúng ta ráp kết hợp với thằng tay phải với tay trái vào. Bây giờ cái nốt bên tay phải nha. Bây giờ mình học toàn bỏ cái bài nốt bên tay phải luôn. Rồi chúng ta ráp vào cái chỗ nào bỏ hợp âm bên này là chúng ta kết hợp vào rất là dễ. Rồi, đây. La, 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 la. Bốn nốt lá. La, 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 la. Úc. Rồi, son, fa, fa, mi, rê, rê. Fa. Ok, again. La, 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 la. Son, fa, fa, mi, re, re. Fa, la, re, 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 re. Do, si, si. Si dán. Si, si. Rồi, again. La, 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 la. Son, fa, fa, mi, re, re. Fa, la, re, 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 do, si, si. Ok, tới đây thôi. Tại vì tới đây một chút xíu mình sẽ đổi hợp âm. Rồi, kết hợp vào nha. Mỗi nốt bên tay phải nó sẽ ứng với 3 nốt liên ba bên tay trái. Nghĩa là la, la. Nốt bên đây đều trùng với ngón út bên đây hết. La, la, la. La, son, fa, fa, mi, re, re, fa, la, re, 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 do, si. Ok, cứ làm như vậy. Tất cả các nốt bên đây, trùng ở ngón bên đây. Bập. Tăng, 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 tăng. Tăng, tăng, la, la, son, fa, fa. Again. La, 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 son, fa, fa, mi, re, re, fa, la. Rồi, tới si. Rồi, bây giờ tay phải. Rê, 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 đô, si. Si. Hai nốt si.
Nốt si thứ hai chúng ta sẽ bầu giờ của hợp âm son thứ. Rê, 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 đô, si, si. Ok, si thứ hai giờ của son thứ. Rê, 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 đô, si, si. Ok, rồi tiếp tục. Rê, đô, si, si. La, son, son, la, si. Rê, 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 đô, si, si, la, son, son, la, si. Rồi, cái đoạn đó vẫn là son thứ hết. Rê, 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 đô, si, si. Ok, tiếp tục. Bên tay phải. Son, son, la, si. Rồi. La, si, la. Đô thăng, đô. La, si, la, đô. Si, la. Rồi, thế đó ha. La, si, la, đô, si, la. Cái chỗ nút la là này, chúng ta bắt qua đoạn hợp âm la trưởng. La, si, la, đô, si, la. Ok. La, si, la, đô, si, la. Rồi, làm lại chỗ này. Rê, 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 đô, si, si, la, son, son, la, si, la, si, la, đô, si, la. Ok. Lại, again. Rê, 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 đô, si. Tiếp tục. La, si, la, đô, si, la. Rồi. La. Tiếp tục ha. Si, si, la. Rồi. La, son. Úp về qua. Fa, fa, mi, re, mi, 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 mi. Fa, mi, re, re, re. Again. La, si, la, đô, si, la. La, son, fa, fa, mi, re. Mi, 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 mi. Fa, mi, re, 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 re. Rồi, hợp âm bên đây đỡ như thế này. Sao đổi như vậy ha. Rồi, làm lại phần sau. Rồi. Rê, mi, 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 fa, mi. Rê, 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 rê. Ok. Rồi,
mình làm lại từ từ, coi khúc nào quan trọng là cái bài này khúc nào đó hợp âm thôi. Rồi, chú ý nè. La la, này rê hết, rê. La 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 la, son fa fa mi rê rê fa la rê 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 đô si. Tới cái lúc si thứ hai rồi. Si si la son son la si la si la đô si la la son fa fa mi rê mi nữa qua là mi fa mi rê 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 rê. Ok, những vị trí đổi cái hợp âm bên đây. Ok, rồi bây giờ mình làm lại từ từ nha. Chờ nào. La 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 son fa fa mi rê rê fa la rê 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 đô si đổi si la son son la si đổi la si la đô si la đổi son fa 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 mi rê đổi mi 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 fa mi đổi rê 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 rê. Ok, là la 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 son fa fa mi rê rê fa la rê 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 đô si đổi si la son son la si đổi la si la đô si la đổi la again. La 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 son fa fa mi re re fa la re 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 do si đấy si la son son la si đấy la si la do si la đấy la mi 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 fa mi re re re. Ok, rồi ha, làm nhanh hơn các bạn đây nè, mình phải tập cái tay trái này là tập cho nhanh lên. Rồi là ha. Again. La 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 son fa fa mi re re fa la re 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 do si si la son son la si la si la do si la la son fa mi re mi
Như vậy là xong rồi phần đầu của tình khúc Roman rồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kết thúc bài đây ha. Chúc mọi người sức khỏe và thành công với tình khúc nha. Bye bye cả lớp.